vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau đây. Trung Quốc vừa diễn tập làm nổ tung cầu cảng, hé lộ tuyệt chiêu hạ gục kẻ địch trong tương lai. Chưa dừng lại ở đó, ông lớn châu Á đang gấp rút điều chỉnh luật về cải cách quân đội, lên dây cót ứng phó với đài kình địch Mỹ trong bối cảnh căng thẳng leo thang ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Trong một động thái khác, Trung Quốc tiếp tục điều động máy bay săn ngầm thử lửa không quân Đài Loan. Truyền thông Úc lập tức kêu gọi Mỹ nêu rõ quan điểm bảo vệ Đài Loan trước nanh vuốt Trung Quốc. Liên quan đến màn đối đầu kịch liệt giữa Nga và NATO, lộ diện máy bay không người lái được mệnh danh là quái thú của Nga có thể khiến NATO khiếp vía. Nga tiếp tục tố NATO hung hăng không bận tâm việc cắt đứt quan hệ. Một số tin tức đáng chú ý khác, giữa căng thẳng với Trung Quốc, Ấn Độ nâng cấp hạ tầng viễn thông vùng biên giới. Chính quyền quân sự Myanmar tố Liên Hiệp Quốc kích động bạo lực. Iran thề đáp trả gây sốc nếu bị Israel oanh kích cơ sở hạt nhân. Ethiopia tiến hành liên tiếp 2 cuộc không kích nhắm vào Tigray. IS nhận trách nhiệm đứng sau vụ đánh bom ở Uganda. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV đưa tin hôm 24 tháng 10, lần đầu tiên Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA tiến hành thử nghiệm một vụ nổ dưới nước, mô phỏng cuộc tấn công vào một cầu cảng của phe địch. Buổi diễn tập do Học viện Nghiên cứu Hải quân POA tổ chức tại một cảng hải quân, địa điểm cụ thể không được tiết lộ. Hôm 25 tháng 10, các chuyên gia quân sự Trung Quốc cho biết, thông qua cuộc thử nghiệm, quân đội đã thu thập được một lượng lớn dữ liệu quý giá để áp dụng cho các trận chiến trong tương lai, nhất là trong trường hợp Bắc Kinh mở một cuộc oanh tạc vào các cảng lớn của đối thủ nhằm cắt đứt các đường tiếp tế của kẻ thù. Theo đó, thuốc nổ được cài dưới nước đã được kích nổ thành công. Cầu cảng đã bị phá sập hoàn toàn sau một tiếng nổ rền trời. Nhiều cảm biến đã được lắp đặt trên các điểm kết cấu chính của cầu cảng để thu thập thông tin. Khi vụ nổ xảy ra, gần 1.000 dữ liệu đã được thu thập và sau đó được phân tích để đánh giá chính xác mức độ hư hại của cầu cảng này. Báo cáo sau cuộc diễn tập tiết lộ cuộc thử nghiệm mô phỏng các tình huống thực tế và thể hiện mức độ sát thương của các loại vũ khí, vật liệu nổ khác nhau từ nhiều phạm vi. Thuyền trưởng Zhao Pengduo, phó giám đốc chương trình phá dỡ cảng hải quân, nói với CCTV, trên thực tế nếu quân đội có thể mục kích, cài cắm chất nổ dưới nước để phá hủy các cảng, thì gần như chúng ta đã có thể triệt tiêu phần lớn sức mạnh chiến đấu của đối phương. Một chuyên gia quân sự giấu tên ở Bắc Kinh bình luận, đây sẽ là một đòn mạnh vào chiến lược quân sự của Mỹ. Hiện Washington hiểu rằng các tàu lớn của họ như tàu sân bay và các cơ sở quân sự lớn gần Bắc Kinh rất dễ bị tấn công. Do đó, Mỹ đang phân tán lực lượng của mình đến nhiều địa điểm nhỏ hơn với hy vọng khiến Trung Quốc khó tấn công hơn. Tuy nhiên, điều này lại khiến Mỹ gặp nhiều khó khăn trong công tác hỗ trợ hậu cần, thông tin liên lạc và chỉ huy. Với việc phá hủy các cảng, mọi nỗ lực hỗ trợ hậu cần của đối phương sẽ rơi vào bế tắc, kéo theo đó là lực lượng chiến đấu bị phân tán và sau cùng là thất bại, vị chuyên gia nói. Bên cạnh việc tung hàng loạt tuyệt chiêu và khí tài khủng tác chiến, Trung Quốc cũng đang thực hiện nhiều kế hoạch thúc đẩy tiến trình cải cách quân sự. Các nhà lập pháp Trung Quốc đã thông qua quyết định tạm thời điều chỉnh việc áp dụng các quy định pháp luật về cải tổ hệ thống động viên quốc phòng. Quyết định trên được đưa ra tại một buổi bế mạc phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc, cơ quan lập pháp hàng đầu của Trung Quốc. Theo đó, chính quyền Bắc Kinh tạm thời điều chỉnh việc áp dụng các quy định của pháp luật liên quan đến quốc phòng, trong đó bao gồm động viên các lực lượng vũ trang nhân dân, động viên kinh tế, phòng không dân dụng. Theo Tân Hoa Xã, việc điều chỉnh tạm thời nhằm thực hiện quyết định của chính phủ trung ương về cải cách cơ chế quốc phòng. Các chuyên gia Trung Quốc cho rằng, quyết định mới không chỉ là một phần quan trọng trong cải cách quân đội của Trung Quốc, mà là một động thái cần thiết trong bối cảnh Bắc Kinh đang đối mặt với nhiều mối đe dọa quân sự, nhất là với đại kình địch Washington. Hôm 24 tháng 10, chuyên gia quân sự Trung Quốc Song Zongbin cho biết, tiến trình cải cách quân sự của Trung Quốc đang dần đi vào chiều sâu, vì vậy các hệ thống và các cơ chế liên quan đến quân đội cũng nên được cải cách về mặt pháp luật. Nguyên nhân cốt lõi khiến Trung Mỹ không thể hòa hợp là chủ nghĩa dân túy mạnh mẽ ở Mỹ. Chủ nghĩa dân túy có thể sẽ dẫn đến các cuộc xung đột quân sự thực sự trên thế giới, ông Song nói. Mặt khác, ông cho rằng thế giới xung quanh Trung Quốc không hòa bình, do đó Bắc Kinh nên điều chỉnh lại cơ chế của mình để thích ứng với tình hình căng thẳng hiện nay. Vị chuyên gia cũng đề cập đến mối quan hệ căng thẳng giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ, nguy cơ xung đột ngày một leo thang trên eo biển Đài Loan, cũng như các cuộc đụng độ quân sự ở biên giới Trung Quốc và Ấn Độ. Nói đến căng thẳng ở eo biển Đài Loan thì Trung Quốc chính là nhân tố tích cực, khơi mào cho các cuộc đụng độ. Điển hình là vào hôm 24 tháng 10, Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA tiếp tục điều máy bay do thám săn ngầm tiến vào vùng nhận dạng phòng không IDIZ của Đài Loan, đánh dấu lần xâm nhập thứ 14 trong tháng 10.
Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, một máy bay tác chiến chống ngầm Y-8 của POA đã áp sát góc Tây Nam của không phận của hòn đảo. Đáp lại, không quân Đài Loan đã điều chiến đấu cơ, phát sóng cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa để theo dõi máy bay của POA. Chỉ trong 4 ngày đầu tháng 10, quân đội Trung Quốc đã điều động tổng cộng hơn 149 máy bay quân sự, khuấy đảo vùng nhận dạng của Đài Loan. Tuy nhiên, số lượng chiến đấu cơ của ông lớn tiến vào không phận hòn đảo trong 10 cuộc xâm nhập gần đây đã giảm đáng kể. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào vùng ADIZ của Đài Bắc, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. Theo dữ liệu của MND, trong năm nay, máy bay Trung Quốc đã bị phát hiện tiến vào vùng trời Đài Loan 27 lần vào tháng 9, 14 lần vào tháng 8, 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần trong tháng 2 và 27 lần vào tháng 1. Cũng liên quan đến vấn đề Đài Loan, một bài xã luận do tờ báo Australia đăng tải vào hôm 24 tháng 10 đã kêu gọi Washington làm rõ quan điểm của mình trong việc bảo vệ Đài Bắc nếu Bắc Kinh xâm lược hòn đảo. Bài xã luận được đưa ra sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden cam kết sẽ bảo vệ Đài Loan trước đành vuốt của Trung Quốc tại cuộc họp ở tòa thị chính Baltimore vào hôm 22 tháng 10 tuần trước. Tuy nhiên sau đó, các quan chức Nhà Trắng đã đưa ra những tuyên bố đi ngược lại với phát ngôn của ông Biden. Dường như người đứng đầu nước Mỹ đã thêm một lần lỡ lời về vấn đề vô cùng nhạy cảm này. Bài viết của truyền thông Úc bày tỏ lo ngại trước những thông điệp mâu thuẫn từ Nhà Trắng và nhắc nhở Mỹ cần phải rõ ràng trong các cam kết quốc phòng của mình với các đối tác trong khu vực, đặc biệt là vào thời điểm Trung Quốc đang ngày càng hung hăng và kiên quyết sẽ thôn tính Đài Loan bằng mọi giá. Mở đầu bài viết có đoạn, mối bất hòa và sự bối rối từ chính quyền Mỹ trong việc nêu lên quan điểm về vấn đề Đài Loan là điều không may. Đây sẽ là đòn bẩy để Trung Quốc càng thêm hiếu chiến và tham vọng nuốt trọn hòn đảo. Nhiều người đã tỏ ra bất bình và chỉ trích phát ngôn của ông Biden. Tuy nhiên, bài xã luận cho rằng, hơn ai hết, ông chủ Nhà Trắng hiểu rõ bản chất của đạo luật quan hệ Đài Loan vì ông là một trong những người bỏ phiếu cho đạo luật này vào năm 1979. Theo truyền thông Úc, Tổng thống Biden hoàn toàn chủ động cài cắm hàm ý trong tuyên bố của mình về việc bảo vệ Đài Loan, bằng chứng là ông đã đưa ra một thông điệp tương tự vào đầu năm nay. Trong khi đó, ông Richard Haass, Chủ tịch Hội đồng quan hệ đối ngoại Hoa Kỳ cho rằng, sự mơ hồ không còn là một chính sách phù hợp đối với Đài Loan. Thay vào đó, ông ủng hộ Mỹ đưa ra chiến lược rõ ràng hơn dành cho hòn đảo. Bài xã luận kết thúc bằng cách khuyến nghị Tổng thống Biden nên ghi nhớ lời khuyên của ông Haass khi gặp nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình vào cuối năm nay. Trong khi đó, lãnh đạo cơ quan ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp vào tối ngày 24 tháng 10 đã lên đường đến Cộng hòa Slovakia và Cộng hòa Séc, đánh dấu chuyến đi hiếm hoi đến hai nước châu Âu được Đài Loan thông báo công khai. Trong bài viết trên Twitter, ông Ngô đã bày tỏ vinh dự khi đến hai nước Trung Âu. Quan chức đứng đầu ngành ngoại giao Đài Loan khẳng định, Đài Loan, Slovakia và Séc có chung niềm tin vào tự do, nhân quyền và tôn trọng luật lệ. Tôi rất vinh dự khi đến thăm và thắt chặt mối quan hệ đối tác vì một thế giới tốt đẹp hơn. Chúng ta sẽ cùng nhau hình thành lực lượng chính nghĩa mà không điều gì có thể cản bước. Ông Ngô Chiêu Tiếp dự kiến sẽ có bài phát biểu quan trọng vào hôm nay ngày 26 tháng 10 tại diễn đàn của Tổ chức Nghiên cứu Klosep ở Slovakia. Ông Ngô cũng sẽ nhận huy chương kỷ niệm từ Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Séc Miloš Vystrić, đồng thời gặp gỡ thị trưởng thủ đô Prague Zdeněk. Hai vị quan chức này từng đến thăm Đài Loan. Ngoài ra, trong khuôn khổ chuyến thăm châu Âu, ông Ngô sẽ phát biểu trực tuyến tại hội nghị của Liên minh Liên nghị viện về Trung Quốc diễn ra ở Rome, Italia vào ngày 29 tháng 10. Được biết thì Cộng hòa Slovakia và Cộng hòa Séc dù có nhiều gắn kết nhưng không thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan. Trên thực tế, việc công khai các chuyến thăm là một động thái đáng chú ý của Đài Loan và hai nước Trung Âu trước áp lực rất lớn của Trung Quốc. Bắc Kinh thường xuyên tạo sức ép về chính trị và kinh tế, khiến cho mọi hoạt động đối ngoại của Đài Bắc rơi vào ngõ cụt. Do đó, trước nay quan chức Đài Loan thường đi nước ngoài với tư cách là cá nhân hoặc chỉ thông báo khi chuyến thăm đã hoàn tất. Động thái công bố lần này cho thấy các nước châu Âu đang thể hiện thái độ cứng rắn đối với Trung Quốc, giữa bối cảnh Đài Loan tỏ ra kiên cường dù bị uy hiếp thô bạo về quân sự và chính trị. Đối với chuyến thăm lần này của ông Ngô, Trung Quốc cảnh báo Slovakia và Cộng hòa Séc không nên giúp Đài Loan ảo tưởng về độc lập. Bắc Kinh sẽ thực hiện mọi biện pháp cần thiết để bảo vệ toàn vẹn chủ quyền và lãnh thổ, dù không nêu rõ những biện pháp đó trong thông báo ngày 23 tháng 10. Giữa căng thẳng biên giới với Trung Quốc, chính quyền vùng Ladakh của Ấn Độ vừa nâng cấp hệ thống thông tin liên lạc dọc theo đường kiểm soát thực tế LAC, cụ thể là ra mắt dịch vụ 4G ở 4 ngôi làng vùng biên giới vào hôm Chủ nhật 24 tháng 10. Dự án được tài trợ bởi Quỹ nghĩa vụ chung của chính phủ và nhà cung cấp là tập đoàn danh tiếng Reliance Jio. Việc thiết lập dịch vụ viễn thông đáng tin cậy dự kiến sẽ làm thay đổi cuộc sống của người dân vùng biên ải, cải thiện các yếu tố an ninh, sức khỏe và giáo dục, đặc biệt là khu vực núi cao này rất khó tiếp cận vào mùa đông khắc nghiệt. Dịch vụ mới còn giúp người
người lính biên thùy có thể giữ liên lạc với gia đình mà không phải đi bộ lên đồi để bắt tín hiệu của hãng BSNL và né tránh các trạm viễn thông của Trung Quốc. Theo báo Times of India, các ngôi làng được phủ sóng 4G đều có vị trí chiến lược quan trọng. Làng Chushul ở phía nam hồ Pangongso vào năm ngoái đã chứng kiến cuộc điều chuyển binh sĩ rầm rộ của cả hai nước Ấn Trung, theo sau vụ đụng độ tàn khốc ở thung lũng Gangwon hồi tháng 6 năm ngoái. Trong khi đó, hai làng Dupuk và Neoma được lục quân Ấn Độ xem như cứ điểm quan trọng để tập kết binh sĩ, xe thiết giáp và trang thiết bị hậu cần. Mùa đông buốt giá sắp tới trên dãy Himalaya, nhưng binh sĩ Ấn Độ Trung Quốc vẫn so kè nhau gay gắt, không ngừng trang bị thêm khí tài hiện đại, hùng hậu. Đáng nói là quân đội các bên đều đã quen thuộc hơn với môi trường lạnh giá, tuyết rơi dày do kinh nghiệm tích lũy từ năm ngoái. Trong khi đó, Trung Quốc đang xây dựng mối quan hệ hòa hảo với các quốc gia Đông Nam Á. Đại sứ Trung Quốc tại Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, Deng Xinsu mới đây cho biết, quan hệ Trung Quốc-ASEAN đang ở một điểm khởi đầu mới và sẽ bước vào 30 năm nồng ấm tiếp theo. Trong cuộc phỏng vấn với hãng thông tấn nhà nước Tân Hoa Xã, ông Deng nói, hai bên Trung Quốc và ASEAN sẽ phát huy hơn nữa những nguồn lực và tiềm năng của mối quan hệ, đồng thời xây dựng một cộng đồng gần gũi hơn vì lợi ích lâu dài của 2 tỷ người dân ở 11 quốc gia. Các nước ASEAN bao gồm Brunei, Campuchia, Indonesia, Lào, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thái Lan và Việt Nam. Trung Quốc và ASEAN đã thiết lập quan hệ đối ngoại vào năm 1991. Ông Deng lưu ý rằng, trong 30 năm qua, hai bên đã đạt được các bước tiến nhảy vọt trong hợp tác kinh tế và thương mại. Thương mại hai chiều tăng 85 lần, với Trung Quốc và ASEAN chính là đối tác thương mại lớn nhất của hai bên. Trong 3 quý đầu năm nay, thương mại Trung Quốc-ASEAN đạt tổng cộng gần 631 tỷ đô la, tăng 31,1% so với cùng kỳ năm ngoái, và chiếm 14,4% tổng thương mại nước ngoài của Trung Quốc, tiếp tục duy trì đà tăng trưởng mạnh mẽ. Theo thống kê của Trung Quốc, kể từ khi khu vực thương mại tự do Trung Quốc-ASEAN được thành lập cách đây 11 năm, 90% hàng hóa giữa hai bên có thể giao dịch với mức thuế bằng không. Nhận xét về vai trò trung tâm của ASEAN trong Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực, gọi tắt là RCEP, ông Deng nói rằng, trong 8 năm đàm phán, ASEAN đã đóng vai trò chủ đạo bằng cách phối hợp chặt chẽ vị trí của tất cả các bên và đảm bảo tiến trình ổn định. Ông lưu ý rằng, Trung Quốc là thành viên ngoài ASEAN đầu tiên hoàn tất việc phê chuẩn RCEP. Đại sứ Trung Quốc nhấn mạnh, thỏa thuận có ý nghĩa quan trọng đối với việc thúc đẩy phục hồi và thịnh vượng kinh tế hậu Covid-19, đồng thời bảo vệ hòa bình và ổn định khu vực. Về cuộc chiến chống đại dịch Covid-19, ông Deng cho biết Trung Quốc và ASEAN đã đề cao tinh thần tương trợ và đoàn kết. Dù vậy, đại sứ Trung Quốc không quên dành lời chỉ trích Hiệp ước An ninh AUKUS vừa ký kết giữa Mỹ, Anh và Úc, gọi đó là nỗ lực làm xói mòn sự ổn định của khu vực. Ông Deng nhấn mạnh, các nước thành viên ASEAN đều mong muốn chung sống hòa bình với các cường quốc Đông Nam Á, không muốn bị kéo vào những đối đầu địa chính trị dai dẳng, những chương trình an ninh và quân sự sai lầm, hoặc tình huống buộc phải chọn phe. Tuy nhiên, không may thay, các chính sách của Mỹ đang đi ngược lại với mong muốn của các quốc gia khu vực, trích lời đại sứ Trung Quốc tuyên bố. Trên thực tế, thì khu vực Đông Nam Á hay rộng hơn là châu Á-Thái Bình Dương đã và đang trở thành sàn đấu khốc liệt giữa hai cường quốc Mỹ Trung trên nhiều lĩnh vực. Quân đội Trung Quốc thì ngày càng hung hăng trên biển, trong khi Mỹ tăng cường tự do tuần hành hàng hải trên Biển Đông, đều là vấn đề mà các nước ASEAN luôn theo dõi sát sao. Ở một diễn biến khác, chính quyền quân sự Myanmar hôm 24 tháng 10 tuyên bố, báo cáo nhân quyền mới nhất của Liên Hợp Quốc là can thiệp vào vấn đề nội bộ và cố tình gây chia rẽ kích động bạo lực. Trước đó, Liên Hợp Quốc hôm 22 tháng 10 bày tỏ lo ngại thảm họa nhân đạo sẽ nhấn chìm Myanmar sau khi có báo cáo hàng vạn binh sĩ đã tập kết vì miền Bắc nước này, báo hiệu một đợt trấn áp và chạm trán tàn khốc. Cụ thể, báo cáo viên Tom Andrews của Liên Hợp Quốc cho biết, ông nhận được thông tin về hàng vạn binh sĩ và khí tài hạng nặng đã được quân đội Myanmar điều chuyển về những khu vực nổi dậy ở miền Bắc và Tây Bắc đất nước Đông Nam Á. Điều đó cho thấy chính quyền quân sự không còn muốn kiềm chế phạm vào tội ác chiến tranh và tội ác chống lại loài người. Những chiến thuật này gợi nhớ đến quân đội Myanmar tấn công diệt chủng người thiểu số Rohingya ở bang Rakhine vào năm 2016 và 2017, ông Andrew nhấn mạnh. Hiện giờ cũng có hơn 1.100 dân thường đã bị sát hại khi biểu tình phản đối chính quyền quân sự kể từ đầu tháng 2. Ngoài ra có hơn 8.000 người đã bị bắt không cần lệnh tòa án. Đáp lại báo cáo của Liên Hợp Quốc, chính quyền quân sự Myanmar tố cáo tổ chức quốc tế này đã sử dụng công cụ chính trị để can thiệp vào nội bộ Myanmar. Cơ quan ngoại giao thuộc chính phủ tạm thời của Myanmar ra thông cáo nói rằng những cáo buộc của Liên Hợp Quốc chỉ dẫn tới chia rẽ sâu sắc và kích động bạo lực trong nội bộ Myanmar. Trong khi đó, báo cáo viên Andrew cho biết, lực lượng an ninh Myanmar đã khiến khoảng 250.000 người mất nhà cửa, nhiều người đã bị bắt giam và tra tấn, và hàng chục tù nhân trong đó đã qua đời trong đau đớn và cùng cực. Ông Andrew kêu gọi cộng đồng quốc tế quyết liệt hơn trong việc ngăn chặn sự tàn bạo của quân đội Myanmar.
liên quan đến pha đối đầu gay gắt giữa hai ông lớn quân sự Nga và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Truyền thông Mỹ và châu Âu thời gian gần đây luôn hướng sự chú ý vào dòng máy bay không người lái Okhotnik của Nga và cho rằng trong tương lai quái thú này sẽ là mối đe dọa nghiêm trọng cho Liên minh NATO. S-70 Okhotnik, biệt danh là thợ săn, là dòng máy bay không người lái tiên tiến nhất của Nga, hiện nay được phát triển bởi hai cây đa cây đề của nền quốc phòng Liên Xô trước đây và Nga hiện tại, tập đoàn Sukhoi và tập đoàn MiG. Dòng máy bay này được thiết kế để thực hiện nhiều nhiệm vụ khác nhau như tiêm kích mặt đất, máy bay ném bom và máy bay trinh sát. Hiện tại, thợ săn đang trong quá trình hoàn thiện các chi tiết trước khi được sản xuất hàng loạt vào năm 2024. Hãng tin quốc phòng 1945 có trụ sở tại Mỹ cho biết Okhotnik sẽ trở thành cơn ác mộng tồi tệ nhất với hệ thống phòng không của Mỹ và châu Âu trong thời gian tới. Quái thú Okhotnik có trọng lượng khoảng 20 tấn, có tầm bay liên tục khoảng 6.000 km, tương đương 3.700 dặm, và có vận tốc lên đến 965 km/h, tương đương 600 dặm một giờ, nhanh hơn so với máy bay chở khách thông thường. Hệ thống vũ khí của thợ săn cũng không thuộc dạng vừa khi nó có thể mang tới 2 tấn vũ khí, từ tên lửa hành trình, bom dẫn dưới chính xác đến các tên lửa đối không và đối đất. Máy bay kích thước ngang là 19 m, dài 14 m tính từ mũi đến đuôi. Nó được trang bị các hệ thống gây nhiễu và được phủ các vật liệu hấp thụ sóng radar nhằm qua mặt hệ thống phòng thủ của đối phương. Tính đến thời điểm hiện tại, Okhotnik đã thực hiện thành công 2 cuộc thử nghiệm nhằm đánh giá khả năng hoạt động và tác chiến. Lần gần nhất là vào tháng 1 năm 2021, khi thợ săn đã thả thành công một quả bom không điều khiển nặng nửa tấn xuống một mục tiêu tại bãi thử Al-Shuluk ở vùng Astrakhan, miền nam nước Nga. Trong thời gian tới, nhà máy chế tạo Novosibirsk Chaklov sẽ phát triển thêm 3 nguyên mẫu của Okhotnik dựa trên nguyên mẫu gốc và tích hợp những thay đổi về hệ thống tác chiến điện tử và cấu trúc khung thân máy bay. Các nguyên mẫu thứ 4 và thứ 5 dự kiến sẽ được đưa vào thử nghiệm vào năm 2022 đến 2023. Moscow đã đặt rất nhiều tâm huyết vào việc phát triển thợ săn khi tuyên bố trong tương lai không xa, Okhotnik sẽ trở thành xương sống cho lực lượng không quân vũ trụ Nga trong việc thực hiện các nhiệm vụ nguy hiểm như đột kích và tiêu diệt hệ thống phòng không đối phương. Tất nhiên, thiệt hại chắc chắn sẽ xảy ra, nhưng vẫn sẽ ở mức tối thiểu. Xa hơn nữa, Nga có kế hoạch thay thế mọi dòng máy bay có người lái trong biên chế của mình bằng những dòng máy bay không người lái tiên tiến. Điện Kremlin mới đây khẳng định việc Moscow cắt đứt quan hệ với khối liên minh quân sự NATO không phải chuyện gì nghiêm trọng. Phát ngôn viên Dmitry Peskov cho biết, quan điểm hiếu chiến của NATO không phải là điều bí mật, khối này được thành lập để chống lại Nga. Bất kỳ cam kết hòa bình nào của NATO đều là chiêu bài ngụy trang, nhưng không thể che giấu mục đích thật sự của khối này. Người phát ngôn Điện Kremlin nhấn mạnh NATO là một liên minh hung hăng, luôn xem Nga như kẻ địch. Vì vậy, chẳng có gì lớn lao khi Moscow bỏ mặc mối quan hệ với tổ chức phương Tây giữa lúc căng thẳng leo thang. Ông Peskov nói thêm Nga luôn ưu tiên biện pháp đối thoại. Tuy nhiên, khi những nỗ lực thiện chí của Nga không thành công, chúng ta đơn giản là nhìn vào sự thật, ông nói. NATO hôm 6 tháng 10 tuyên bố cắt giảm nhân viên phái bộ Nga từ 20 người xuống còn 10 người ở văn phòng khối Liên minh Bắc Đại Tây Dương. Cụ thể là chấm dứt hoạt động của 8 nhân viên Nga nghi làm gián điệp và loại bỏ hoàn toàn 2 vị trí trống. Đáp lại, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm 18 tháng 10 cho biết Moscow sẽ rút hoàn toàn phái bộ ở NATO về nước từ đầu tháng 11. Đồng thời, văn phòng liên lạc của NATO ở thủ đô Nga cũng đóng cửa vô thời hạn. Theo đó, Nga và NATO không ngừng đối đầu nhưng đã tạm thời cắt đứt đối thoại. Tuần trước, truyền thông Israel đưa tin chính phủ đã thông qua gói ngân sách khoảng 1,5 tỷ đô la Mỹ để chuẩn bị cho đòn tấn công nhằm vào cơ sở hạt nhân của Iran. Tel Aviv liên tục cáo buộc Tehran bí mật phát triển vũ khí hạt nhân, dù nước Cộng hòa Hồi giáo ra sức phủ nhận. Đối với động thái chuẩn bị tấn công của Israel, ông Ali Shamkhani, thư ký Hội đồng An ninh tối cao Iran cảnh báo trên Twitter rằng thay vì phân bổ 1,5 tỷ đô la Mỹ cho kế hoạch tàn bạo chống lại Iran, nhà nước Do Thái hãy chuẩn bị hàng ngàn tỷ đô la để sửa chữa những tổn thất to lớn, vì Iran sẵn sàng phản ứng gây sốc trước bất kỳ vụ tấn công nào. Ông Shamkhani không nói rõ Iran sẽ đáp trả như thế nào trong trường hợp Israel tấn công. Nước Cộng hòa Hồi giáo được cho là sở hữu nhiều loại tên lửa đạn đạo thông thường và tên lửa hành trình đủ sức tàn phá Israel nếu xung đột bùng nổ. Tehran cũng đã xây dựng mạng lưới liên minh bao phủ Israel, bao gồm nhóm phiến quân Hezbollah và chính phủ Syria. Lời cảnh báo của quan chức an ninh Shamkhani đưa ra sau khi giới chức Israel được cho là đã phê duyệt 1,5 tỷ đô la Mỹ để hiện đại hóa dàn tiêm kích tấn công, cùng với drone trinh sát đủ sức oanh kích cả căn cứ dưới lòng đất của Iran. Hôm 19 tháng 10, Bộ trưởng Tài chính Israel Avigdor Lieberman nêu quan điểm rằng cuộc xung đột với Iran là không thể tránh khỏi và tấn công phủ đầu là cách duy nhất để ngăn Iran chế tạo bom hạt nhân.
Đầu tháng này, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng nói với người đồng cấp Israel Yair Lapid rằng chưa loại trừ bất kỳ biện pháp nào đối với Iran nếu như nỗ lực cứu vớt thỏa thuận hạt nhân 2015 không thành công. Hôm 24 tháng 10, chính phủ Ethiopia đã tiến hành 2 cuộc không kích vào lực lượng Tigray trong khuôn khổ chiến dịch oanh tạc trên không kéo dài gần 1 tuần nhằm vào các lực lượng nổi dậy đang kiểm soát phần lớn khu vực. Người phát ngôn của chính phủ, Lejret Tulu cho biết, lực lượng quân đội đã tấn công vào khu vực phía tây Tigray của Mashefri nhằm vào một địa điểm huấn luyện của Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray TPLF. Màn không kích còn lại trực chỉ vào thị trấn Etwa ở phía bắc Tigray nhằm vào một cơ sở sản xuất quân sự do TPLF kiểm soát. Ông Liges nói, tôi có thể xác nhận rằng đã có một cuộc không kích thành công ở Mazari nhằm vào địa điểm huấn luyện tân binh bất hợp pháp của TPLF và một kho pháo hạng nặng. Cơ quan truyền thông chính phủ thông báo trên Facebook, hôm nay tại Etwa, một trung tâm mà nhóm khủng bố TPLF đang sử dụng để sản xuất thiết bị quân sự đã bị phá hủy sau cuộc không kích. Trong khi đó, phát ngôn viên của lực lượng TPLF, Getachew Reda, nói với Reuters, có một cuộc không kích đã xảy ra gần một bệnh viện địa phương ở Mazari. Ông Getachew cho biết, không có thương vong nào xảy ra, hiện ông không có thông tin gì liên quan đến cuộc tấn công vào Etwa. Chính phủ làm như thể toàn bộ khu vực Tigray là một trung tâm đào tạo. Điều đó chẳng có nghĩa lý gì, chúng tôi không có những dày đặc cơ sở như vậy. Các trại tị nạn Mai Ani và Adi Harat, nơi tiếp nhận hàng nghìn người tị nạn Eritrea, đều nằm trong vùng lân cận của Mazari. Ông Litchen cho biết các trại tị nạn không bị ảnh hưởng bởi cuộc đình công. Quân đội Ethiopia và các lực lượng trung thành với TPLF đã chiến đấu trong suốt gần 1 năm qua. Cuộc giao tranh giữa chính phủ và lực lượng Tigray đã khiến cho hàng nghìn người thiệt mạng và hơn 2 triệu người phải di tản. Hôm 24 tháng 10, nhóm chiến binh Hồi giáo IS đã đăng lên kênh Telegram tuyên bố nhận trách nhiệm về vụ đánh bom ở thủ đô Kampala, Uganda, khiến ít nhất 1 người thiệt mạng. Lực lượng cực đoan cho biết một số thành viên của họ đã kích một thiết bị nổ trong một quán bar ở Kampala, nơi các thành viên và gián điệp của chính phủ thập tự chinh Uganda đang tụ tập. Trước đó, cảnh sát Uganda cho biết quả bom được đóng bằng đinh và nhiều mảnh đạn. Các đối tượng nhắm vào một nhà hàng nổi tiếng ở ngoại ô thành phố Kampala. Thông tin thu thập được cho thấy 3 người đàn ông đã cải trang thành khách hàng, đặt một túi nhựa có chứa bom dưới bàn và rời đi ngay trước khi vụ nổ xảy ra. Vụ nổ đã khiến một nữ phục vụ 20 tuổi thiệt mạng và làm bị thương 3 người, trong đó có 2 người đang trong tình trạng nguy kịch. Tổng thống Yoweri Museveni cho biết vụ tấn công dường như là một hành động khủng bố. Năm 2010, nhóm chiến binh Hồi giáo Somalia Al-Shabaab cũng đánh bom, sát hại hàng chục người ở Kampala, đồng thời tuyên bố trừng phạt Uganda vì đã triển khai quân ở Somalia. Liên quan đến đại dịch COVID-19, Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO ông Tedros Adhanom Ghebreyesus vừa gửi thông điệp đến toàn cầu nhân cuộc họp thứ 72 của WHO tại khu vực Tây Thái Bình Dương vào hôm qua 25 tháng 10. Ông Tedros khẳng định đại dịch sẽ kết thúc khi thế giới lựa chọn chấm dứt nó. Người đứng đầu WHO cho rằng chúng ta đã có những công cụ cần thiết, đó là những công cụ hiệu quả về sức khỏe cộng đồng và công cụ y tế. Tuy nhiên, chúng chưa được chia sẻ một cách công bằng. Vaccine được xem là vũ khí hữu hiệu nhất để đẩy lùi COVID-19. Tuy nhiên, theo thống kê của Reuters, có sự bất bình đẳng lớn về phân phối vaccine. Trong tổng số người được tiêm ít nhất một liều vaccine tính đến ngày 25 tháng 10, khoảng 31% đến từ các nước thu nhập cao và khoảng 25% đến từ các nước châu Âu hay Bắc Mỹ, trong khi nguồn cung vaccine cho châu Phi vẫn còn rất hạn chế. Hội nghị thường niên của WHO vừa diễn ra ở thành phố Himeji, Nhật Bản. Lần đầu tiên được tổ chức theo hình thức kết hợp giữa trực tiếp và trực tuyến. 270 quan chức y tế từ 37 quốc gia đã tham dự, trong đó 50 đại diện cơ quan y tế của 5 quốc gia, bao gồm các thành viên WHO đã tham gia trực tiếp ở Nhật Bản, tuân theo các nguyên tắc phòng ngừa COVID-19. Tại nước chủ nhà Nhật Bản, chiến dịch tiêm chủng dù bắt đầu chậm, nhưng đã diễn ra suôn sẻ. Hiện 69,7% dân số đã chủng ngừa đầy đủ. Ca nhiễm hàng ngày đang giảm xuống rõ rệt trên cả nước so với đỉnh dịch lần thứ 5 vừa qua, thời điểm mà thủ đô Tokyo ghi nhận hơn 5.000 ca mới mỗi ngày, đẩy hệ thống y tế tới bờ vực sụp đổ. Có thể nói, vaccine phòng ngừa chính là một trong những yếu tố cứu cánh cho nền y tế, kinh tế và xã hội Nhật Bản. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.